Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Hóng và Lazada. Và hôm nay chúng ta sẽ có một kiện hàng nữa đến từ Shopee. Mình mua trong đợt sale 15 tháng 6 anh em ạ. Trong tháng 6 nhiều sale quá, mùng 6 tháng 6 rồi các kiểu luôn. Thường của Lazada như là sale từ đến mùng 6 đến mùng 10 là hết rồi. Nhưng mà Shopee lại đợt 15 lại sale tiếp anh em. HP nó cứ như kiểu con gà cất nhau tiếng gáy. Bên kia sale thì bên này cũng phải sale. Và mình lại có một kiện hàng nữa từ Shopee về. Trước có 3 kiện của Lazada. Thì một kiện bách về này, một kiện thiếu phụ hàng này, một kiện thì cũng ok. Còn tháng 6 này mình mua một hộp này là của Shopee này. Kiện này thì cũng khá là to tiền anh ạ, 297.000 gần 300.000. Thử xem là cái lô hàng 300.000 Shopee chúng ta sẽ được cái sản phẩm gì nhá. Rồi, cái kiện hàng này thì như là mình mua được voucher là 10%, nên mình mua cũng 300 thì mình cũng giảm đến 30.000, nói chung cũng được, giảm 10% thì cũng to rồi. Đây, mua từ shop là Huy Hải Thành Tiệp Hoàng Bắc. Cái shop này thì mình mua phải như là khoảng 4-5 lần rồi anh ạ, toàn mua về kim khí thôi. Mình thấy shop này bán rẻ nhất trên Shopee và sản phẩm thì cũng dùng được. Trước mình có mua đĩa cắt là mua ở trong ông này này. Cái súng bắn keo này, rồi các loại tuyết, rồi móc lốp, rồi các loại chữ T là mua này hết, keo nở các kiểu. Nên là mình mua tiếp anh ạ. Toàn đồ phụ, mình thì rất thích các đồ về kim khí, sửa chữa các kiểu. Đầu tiên là chúng ta sẽ có một lô giấy nhám. Đây, giấy nhám, giấy đánh các kiểu, đây là giấy nhám lông dính phi 100 các cỡ, giá là 10 trước anh em ạ. Đây, tức là 11.000 chúng ta sẽ được 10 miếng này. Đây, đó. Ở mã giảm giá này tôi phải lưu ngay rồi. Rồi, tiếp theo mình mua một cái là đế trà tự dính nháp. Cái này cũng là để mài ấy. Chẳng anh em đánh gọi là sạch các cái bề mặt nhôm nhiếc các thứ sắt ấy thì cái này chủ yếu đánh mặt nhôm kính ạ. Nhôm kính thì mình có thể dùng cái này mình trà. Cái này gắn vào máy trà bóng ấy, có 6.000 một miếng thôi rẻ. Rồi, và mình mua một cái sơn ATM, nhưng mà cái sơn này thì mình không mua sơn màu mà mình mua sơn bóng. Cái sơn bóng của mã ATM Acrylic thì nó sẽ là cái sơn A10 nha anh em. Cái này mình phải đi tra mãi mới được ấy. Cái A10 như là cái sơn bóng, sơn không màu ấy, nó chỉ là giúp để bóng thôi. Khoảng 26.000 một lon, trước mình mua có 23 nhưng đợt này tăng giá thôi. Rồi, mình mua thêm là một cây cuộn băng dính tô Nga loại 10 yard. Đây, một cái cây này của nó là 10 cuộn này. Đây. Mình mua một cuộn này khoảng là bao nhiêu tiền? 20 mấy nghìn, 26.000 anh ạ. Tính ra là 2.600 một cuộn, cũng rẻ. Mua ngoài 5.000 một cuộn anh em ạ. Cái rẻ được nửa tiền. Tiếp theo là cũng giấy nháp nữa. Mình mua đợt này mình mài khá nhiều, tại mình mua cái máy mài pin ấy, chắc là mình sẽ mài khá là nhiều. Đó. Giấy nhám, cái này là cỡ giá 1 mét anh em. Đây là như 8.000 một mét, nó có mấy cỡ rồi đây này. Nó có các size này, mua cái size to nhất 240 sao tôi chả nhớ đâu. Mua size to nhất 240. Tiếp theo là một cái khóa chữ U Việt Tiệp 06975. Cái khóa này thì mình sẽ làm một video riêng nhá. Đó, cái khóa này để chống trộm này. Khóa càng ấy, khóa chữ U đấy, khá đắt. Đơn hàng này đắt nhất chính là cái khóa này này. Cái đơn hàng cái khóa này cần 220 rồi, đắt nhất rồi, nhưng mà cái shop này thì bán rẻ như Shopee. Các shop khác toàn 250, shop này bán có 222.000 đó. Và cuối cùng là một cái lưỡi cắt gạch Makita. Lần trước thì mình dùng cái lưỡi cắt gạch của khủng long ấy, cắt thì nó cũng mài rất là nhanh. Mình mua thêm một cái này, chả mai kia sửa nhà cắt cái gạch tiếp thì có cái lưỡi để backup anh ạ. 23.000 một lưỡi này, trước mình mua cũng tầm đấy. Rồi, tổng đơn hàng là 297.200 và mình sẽ được hoàn là 32.000. Đó, 32 xu nha anh em. Thực ra cái đơn hàng của nó là 300 nhưng mà mình trừ đi mã các kiểu ấy, nên là mình được giảm. Đấy, 297 mà trừ đi 32, tức là mình mua đơn hàng này khoảng 260 thôi anh em. Đó, ok. Bây giờ chúng ta sẽ mở ra xem bên trong nhá. Rồi, đây là trên app, còn đây trên thực tế mình nhận đây. Từ shop là Kim Khí Hoàng Bách này, ở Vĩnh Trì gì ở Hà Nội, Thanh Trì. Đây, giấy nhám này, khóa chữ U, giấy nháp, băng dính tô Nga, sơn xịt ATM, đế trà tự dính và lưỡi cắt gạch khoảng 7 mã nha anh em. Khoảng 300 đấy, 297.000. Đắt nhất là cái khóa Việt Tiệp rồi. Mở ra xem bên trong cái gì.
Rồi sạch kiểm hàng. Mua của ông này mấy lần rồi, cái này cũng khá yên tâm. Mà nào ông cũng đóng cái hộp này anh em. Cái hộp này là hộp của keo Apollo nhé. Ông làm bên kim khí mà bán tặng cái này thôi. Mua của shop này rất nhiều rồi, mua quen này. Mặc dù shop đấy không phải là shop yêu thích hay là shop mon nhé, nhưng mình mua quen của shop này nhiều lần thấy bán rẻ nên mình tiếp tục mua. Đó. Phụ kiện về quạt cái mình cũng mua của ông này luôn. Được, đóng hộp với những vật của nó anh em thì hơi khó. Rồi đơn hàng của chúng ta đây. Đầu tiên là cái sơn này. Cái sơn này là cái sơn không màu nhá, A10. Cái acrylic này không, đây cái nắp của nó là cũng không màu luôn này. Anh em mua sơn màu đỏ thì nắp màu đỏ luôn. Cái sơn này là A10, nó là cái sơn ví dụ như mình sơn lên rồi ấy, muốn bóng ấy thì chính là cái sơn này. A10 là cái sơn bóng, sơn để giúp nó bóng lên ấy. Đó, hôm nay mình sẽ review chi tiết về cái loại A10 này. Hôm nay mới chỉ xem qua tới 26.000 ạ, cũng không rẻ đâu. Có shop bán 24, 25, shop hay là 26 thôi mua luôn, mua quen mà, mua gộp mà đắt 1-2.000 cũng chẳng là bao nhiêu. Rồi cái hạn sử dụng đâu nhỉ? Loại này là acrylic nha anh em, acrylic ATM. Rồi tiếp theo là cái băng dính tô Nga này, hộp xịn này chứ. Mình mua cái loại này dùng mới được anh em. Chưa dùng cái mua lẻ nó hay cái băng dính sởm lắm. Đây cái băng dính tô Nga của nó này. Wow, chắc chắn như này cơ mà. Một cuộn này là 26.000 bằng lọ sơn luôn, hai thằng bằng tiền nhau. 26.000 10 cái tính ra là có 2.600 một cuộn thôi. Anh em mua cái này rẻ này, mua lốc thì rẻ. Dán băng dính các kiểu luôn. Rồi. Tiếp theo là cái giấy trà đây, cái nhám này. Cái nhám này nó hơi mỏng anh ạ. Không biết có đánh được không. Cái giấy này nó hơi mỏng anh ạ. Mình dán được sao? Cái này dán được nhá. Mình xem bắt ra dán được không. Một cái này nó là 20, như không bóc được sao ấy. Thôi là tôi sẽ review riêng, đếm thử xem 10 cái chưa. 1, 2 này, 3, 4, 5, 6, đủ 10 miếng luôn anh em ạ. Đây cái giấy này để trà viết mài viết các thứ ấy, trà bóng anh em, đánh bàn đánh nhiếc. Cái này như phải dán được chứ nhỉ. Mà tôi sẽ review riêng nhá, chắc là dán được ấy. Mặt nó khá là mịn đằng sau này. Cái này là 11.000, 1.000 một miếng này. Đó, giấy giáp 1.000 một miếng. Cái giấy giáp này mình test là giấy giáp không dính nữa nha anh em. Tức là trong này họ dán một lớp lông rồi, chúng ta sẽ không dính được đâu. Với lưu ý nhá. Cái này mình chài như này thôi chứ mình không dán được vào cái ấy đâu. Đây trong của nó là ấy này, là giấy không nhá, lưu ý này, bóc thử luôn một miếng. Ok. Tiếp theo là cái giấy, lại một giấy giáp nữa. Cái này thì là 1 mét nha anh em. Cái này rẻ lắm, có 9.000 một mét thôi, 89.000 một mét đấy. Mình mua cái loại mình không biết, mình mua loại 240, chẳng biết 240 như loại là ít sần hơn này ạ. Thế là mua cái loại có gai hơn ấy, mua nhầm rồi. 9.000 một cuộn này, sau mua thêm. Có khi là sau tôi chơi lớn là tôi mua mỗi mã một cái để về chúng ta so sánh. Đây, cái này là 9.000 một cuộn này. Nó cũng không có thông số đằng sau nên mình cũng sẽ không bóc ra nhá. Rồi. Tiếp theo là chúng ta sẽ có một cái đế trà nữa này. Cái này thì bắt vào đường máy, cái kính của nó là phim 100 này. Chúng có thể cắt vào máy. Đây, cái này có thể đánh nó, cái mặt này nó gai gai như là cái móc khóa, cái móc dính của dép quay hậu nha em. Đây nó gai gai như vậy này. Đó. Dưới này nó có xốp này. Cái này có thể trà lông các kiểu luôn. Cái này như là khoảng 6.000 một miếng này. Đó. Tiếp theo là mình sẽ có một cái lưỡi cắt gạch Makita. Đây, xịn đấy. Hàng của Makita thì có vẻ xịn, hàng Nhật này. Tôi chả biết xịn không nhưng mà tôi nhìn thấy cũng được như vậy. Cái này nó bọc ni lông hay sao nhỉ? Nhìn như là không có ni lông. Có ni lông nha anh em. Nó làm mà như kiểu nó dính như này, nhưng mà đây nó có một lớp ni lông như này. Đây này, có một lớp ni lông đây. Cái này thì giống cái đĩa kia thôi, chúng ta lắp vào cái trục 100 này. Và đây, nó là lưỡi cắt gạch, nhìn cũng được. Đây chúng ta sẽ có một cái, nếu mà không có này khi mà các bạn lắp vào nó trục này nó bị dơ nhá, nó phải có cái miếng này để đệm vào đây thì nó vừa trục 100, nó chính là cái miếng đệm này này. Đó. Hàng cũng made in Japan của Aizo Aichi này. Cái này là 23.000 một đĩa nhá.
Cái đĩa này là 23.000 rồi, để cắt gạch, đào hoa, cắt gạch các kiểu, gạch sứ, gạch men đó, anh làm sửa nhà cửa hay dùng cái này. Rồi, và cuối cùng là cái thằng đắt nhất thì nằm dưới cùng luôn, đó chính là một cái khóa nặng quá của Việt Tiệp. Cái này chúng ta sẽ có 2 chìa, khóa của Việt Tiệp. Đây, khóa để chính nó dùng như này này, khóa để khóa lốp. Cái này là sản phẩm của Việt Tiệp nhá, đắt nhất trong các loại khóa rồi. Ở Việt Nam thì ở cái riêng khóa chữ U này ở mình thì khá nhiều, có loại khóa của iMount. Hôm sau thì mình sẽ làm video chi tiết, mình sẽ giới thiệu qua thôi. Thì cái Việt Tiệp này là tốt nhất, nặng nhất, dày nhất và thép nó cũng cứng ngon nhất. Nói chung là khóa thì mình nghĩ rằng anh em đầu tư một lần mua loại khóa xịn xịn ý, chứ đừng mua khóa rẻ tiền mà nó cắt đập, nhiều khóa nó đập nó bung ra anh em. Việt Tiệp thì nó ngon hơn, đập chưa chắc bung đâu, chỉ có mấy cắt chúng ta cắt cái đường này thôi. Cái này nó chống kìm cộng lực luôn. Đây, đẹp phết anh em ạ, xịn đấy, nó khóa xịn. Cái này khóa này là 222.000 nhá, rẻ nhất Shopee, ở ngoài mua phải 250. Đó. Rồi, mình tổng kết lại cái đơn hàng gần 300.000 của Shopee lần này chúng ta sẽ có những cái gì nhá. Nhiều thứ anh em lú cái đầu luôn. Chúng ta sẽ có một cái khóa Việt Tiệp 220, một cái đĩa cắt Makita 23.000, một cái cuộn băng dính Tô Nga, băng dính điện màu đen. Nhiều shop họ bán cả băng dính màu nhưng mà bên này họ chỉ bán màu đen thôi. Giá là 26.000 này. Một cái chai xịt bóng A10 acrylic ATM 26.000. Tính ra cái này là 2650 này, 7 mấy gần mình mua rẻ. Một cuộn giấy giáp 9.000. 10 miếng trà bóng 10 miếng giấy giáp, cái này P320 này. Đó. Có đệm này. Giá thì gọi là 11.000, 11 miếng. Đó. Và có một cái miếng trà bóng này là 6.000. Tổng đơn hàng là 292.000 và mình được voucher giảm đi 36.000, 30 mấy nghìn là khoảng 260. Người tính đơn hàng là khoảng 260, chúng ta sẽ có được cái bộ phụ kiện này. Rồi một lần nữa cả các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay về nghĩa thì các bạn nhớ like, subscribe của kênh và chờ đón các video tiếp theo mình sẽ review các thứ hay ho hấp dẫn hơn. Ok, xin chào, gặp lại.